Lạnh nha, lớp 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 lớp. Kia lạnh, kia lạnh. Con bắt cái gì? Con lạnh nha. Lạnh nha, lớp lớp á. Lớp lớp. Cái lạnh nha, lạnh nha. Cái thay cái lạnh nha. Cái lạnh nha. Ăn con mới á. Lạnh nha. Bán tốt là thế này. Ăn con là thế này. Bán con mấy con này. Lạnh nó nè. Lạnh nè. Bắt con lên, bắt con lên, bắt con lên, bắt con lên. Tập lên nó bắt lên. Bắt con lên, con lên. Vô sân. Con vi sinh. Cái này vô con. Cái băng con muối á. Chờ lạnh nhá, chờ lạnh mua mà. Cái băng con muối chờ lạnh mua mà. Sao mà miếng con đấy mày. Tao cái con ra. Con cho tao bay ta. Bạn tôm quay tao anh nhắm. Con sao vậy mẹ? Con sao vậy này? Cái khai bắt con kê. Lo the baby. Chặn được tính. Cái bạn con muối à. Dạ. Bạn con muối chả lạnh nhá nè. Để mà bà cô mua chả lạnh ơi à. Chả lạnh nha. Cái sừng con kiến này. Chả lạnh nha. Lôi lửa cốc mà khai chân lên la nè. Tụt bong cho mà cái băng con kia chắc
tôn chập tôn chập vô anh đây là chuối gì chuối ồ chuối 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 thế nào chuối ồ cái ồ mình lại ồ là chuối à là chuối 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 ồ là chuối như vậy chuối ồ chuối chuối à chuối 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 ồ chuối ôi dạ lừa chơi lừa cả chơi ơi chơi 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 chập chui này chui vậy chui chập chui như chui vậy chui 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 chập chui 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 chắc là chui bà nó tao ơi chui ai chắc là chui chắc là chui chị na đừng đè chị na giờ chui chị na giờ nữa chị na chắc là chui chị na chui thay vậy chui chị na này bây giờ chơi vậy chị na chơi